Thông báo chính thức về mối quan hệ của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận khiến nhiều fan phải ngỡ ngàng. Trong thế giới giải trí, mỗi ngày đều có rất nhiều tin tức xuất hiện, những bộ phim mới được công bố, những dự án hợp tác mới được hé lộ hay những hình ảnh hậu trường bất ngờ được chia sẻ trên mạng xã hội. Vì thế, buổi sáng hôm đó ban đầu cũng giống như bao ngày khác, người hâm mộ vẫn đang lướt mạng, đọc những tin tức quen thuộc về các nghệ sĩ mà mình yêu thích. Nhưng rồi chỉ trong một khoảnh khắc, một thông tin bất ngờ xuất hiện. Đó là thông báo chính thức về mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Tin tức ấy xuất hiện trên trang cá nhân chính thức của hai người. Không phải là một bài viết dài, không có quá nhiều lời giải thích, chỉ là một dòng chia sẻ ngắn gọn, nhưng lại mang ý nghĩa rất lớn. Ngay lập tức, cả cộng đồng mạng gần như đứng lại vài giây. Bởi vì dù trước đó đã có rất nhiều tin đồn, rất nhiều khoảnh khắc khiến fan suy đoán, nhưng việc hai người chính thức lên tiếng xác nhận vẫn là điều khiến mọi người bất ngờ. Trong bài đăng, Hứa Khải chia sẻ một bức ảnh đơn giản. Trong bức ảnh ấy, anh và Đàm Tùng Vận đứng cạnh nhau trong một khung cảnh rất nhẹ nhàng. Không phải là một bức ảnh chụp ở sự kiện lớn, không phải là một tấm hình được dàn dựng quá cầu kỳ, chỉ là một khoảnh khắc đời thường, có thể là một buổi chiều bình yên, có thể là một chuyến đi ngắn, nhưng điều khiến bức ảnh trở nên đặc biệt chính là dòng chữ đi kèm. Một câu nói ngắn gọn, nhưng đủ để khiến hàng triệu người hiểu rằng mối quan hệ giữa hai người không còn là điều cần phải đoán nữa. Chỉ vài phút sau khi bài đăng xuất hiện, Đàm Tùng Vận cũng chia sẻ lại cùng bức ảnh ấy. Không cần thêm lời giải thích, chỉ là một biểu tượng cảm xúc nhỏ và một câu ngắn gọn. Nhưng chính sự đơn giản ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên chân thành hơn. Ngay sau khi thông báo được đăng lên, phản ứng đầu tiên của nhiều người là ngỡ ngàng. Không phải vì họ chưa từng nghĩ đến khả năng này, mà bởi vì mọi chuyện xảy ra quá bất ngờ. Chỉ vài phút trước, mọi thứ vẫn bình thường, nhưng chỉ sau một bài đăng, câu chuyện giữa hai người đã chuyển sang một chương mới. Nhiều người thậm chí còn phải đọc lại bài đăng vài lần để chắc chắn rằng mình không hiểu nhầm. Một số fan viết có thật không? Một số người khác bình luận mình phải xem lại bài đăng 3 lần mới tin. Sau khi thông báo được xác nhận, rất nhiều người bắt đầu nhớ lại những khoảnh khắc trước đây giữa hai người. Những lần xuất hiện cùng nhau trong sự kiện, những buổi phỏng vấn chung, những ánh mắt và nụ cười từng khiến fan bàn tán. Trước đây, tất cả những chi tiết ấy chỉ là những dấu hiệu nhỏ khiến người hâm mộ suy đoán. Nhưng khi thông báo chính thức được công bố, mọi người bỗng cảm thấy rằng những khoảnh khắc ấy dường như có ý nghĩa hơn rất nhiều. Có fan nói rằng thì ra những điều mình từng cảm nhận không phải chỉ là tưởng tượng. Dù bất ngờ, nhưng phần lớn phản ứng của người hâm mộ lại mang màu sắc rất ấm áp. Nhiều người gửi lời chúc mừng, nhiều người nói rằng họ cảm thấy vui khi thấy hai người hạnh phúc. Một số fan thậm chí còn chia sẻ lại những bức ảnh cũ của hai người và viết rằng chúng ta đã chứng kiến câu chuyện này từ rất lâu rồi. Những lời chúc và bình luận tích cực nhanh chóng tràn ngập dưới bài đăng. Có lẽ bởi vì câu chuyện giữa hai người không phải là một tin tức xuất hiện đột ngột. Nó giống như một câu chuyện đã được người hâm mộ theo dõi trong một thời gian dài. Từ những lần hợp tác, từ những khoảnh khắc nhỏ, từ những ánh nhìn thoáng qua trong các sự kiện, tất cả dường như đã tạo nên một hành trình mà nhiều fan cảm thấy mình cũng là một phần nhỏ trong đó. Vì vậy khi thông báo chính thức xuất hiện, cảm giác của họ không chỉ là bất ngờ, mà còn là một niềm vui rất đặc biệt. Đối với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, thông báo ấy có thể chỉ là một bước nhỏ trong cuộc sống của họ, nhưng đối với người hâm mộ, nó giống như một dấu mốc quan trọng. Bởi vì từ khoảnh khắc đó, câu chuyện giữa hai người không còn chỉ là những suy đoán, nó đã trở thành một điều được chính họ chia sẻ với thế giới. Và đôi khi, trong thế giới đầy những tin tức nhanh chóng của ngành giải trí, những khoảnh khắc như vậy lại khiến người ta nhớ rất lâu. Không phải vì nó ồn ào, mà vì nó được chia sẻ một cách giản dị và chân thành. Ngay sau khi bài đăng xác nhận mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xuất hiện trên trang cá nhân của họ, mạng xã hội gần như lập tức rơi vào một làn sóng thảo luận sôi nổi. Ban đầu, chỉ vài phút sau khi thông báo được đăng, số lượt thích và bình luận đã tăng nhanh đến mức nhiều người thậm chí không kịp đọc hết. Rất nhiều fan khi nhìn thấy bài đăng đầu tiên đều có cùng một phản ứng, ngỡ ngàng. Một số người thậm chí còn tưởng rằng đó là một bài đăng quảng bá cho dự án mới, bởi trong giới giải trí, việc các diễn viên đăng ảnh chung đôi khi chỉ liên quan đến phim hoặc chương trình, nhưng khi đọc kỹ nội dung, họ mới nhận ra rằng đây là một lời xác nhận thật sự về mối quan hệ của hai người. Ngay lập tức, các diễn đàn và cộng đồng fan bắt đầu sôi động. Nhiều bài đăng với tiêu đề như cuối cùng cũng xác nhận rồi, khoảnh khắc này thật sự xảy ra, xuất hiện khắp nơi. Có người viết rằng mình đã phải kiểm tra lại tài khoản nhiều lần để chắc chắn rằng đó không phải là một bài đăng giả. Một fan khác chia sẻ cảm giác giống như đang chứng kiến một chương mới của câu chuyện mà mình đã theo dõi rất lâu. Những lời chúc mừng tràn ngập sau sự bất ngờ ban đầu. Không khí trên mạng xã hội nhanh chóng chuyển sang một bầu không khí ấm áp hơn. Rất nhiều fan bắt đầu để lại lời chúc mừng dưới bài đăng của hai người. Có người viết chúc hai người luôn hạnh phúc, một fan khác nói thật vui khi thấy hai người cuối cùng cũng chia sẻ điều này. Những lời chúc ấy nhanh chóng được hàng nghìn người khác thích và chia sẻ. Không khí của cộng đồng người hâm mộ hôm đó giống như một buổi trò chuyện lớn, nơi mọi người cùng nhau nói về khoảnh khắc đặc biệt này. Những ký ức cũ được đào lại ngay trong đêm hôm đó,
rất nhiều fan bắt đầu chia sẻ lại những hình ảnh và video cũ của hai người, những buổi phỏng vấn chung, những lần xuất hiện cùng nhau trong sự kiện, những khoảnh khắc ánh mắt vô tình chạm nhau. Trước đây, những chi tiết ấy chỉ là những điều khiến fan suy đoán, nhưng sau thông báo chính thức, chúng bỗng trở thành những ký ức đáng nhớ của một câu chuyện đã được xác nhận. Nhiều người thậm chí còn nói rằng họ cảm thấy như vừa chứng kiến một hành trình dài đi đến một điểm kết rất đẹp. Phân tích ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể của hai người trong bức ảnh công bố bên cạnh nội dung của bài đăng, bức ảnh mà Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chia sẻ cũng nhanh chóng trở thành chủ đề được bàn luận, bởi vì trong bức ảnh ấy, ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể của hai người mang lại cảm giác rất đặc biệt. Trước hết là cách họ đứng cạnh nhau, khoảng cách giữa hai người không quá xa, nhưng cũng không quá sát. Đó là khoảng cách tạo nên cảm giác tự nhiên, giống như hai người đang chia sẻ một khoảnh khắc bình yên. Hứa Khải đứng hơi nghiêng về phía Đàm Tùng Vận một chút. Đây là một chi tiết rất nhỏ, nhưng trong ngôn ngữ cơ thể, khi một người vô thức hướng cơ thể về phía người kia, điều đó thường thể hiện sự chú ý và sự gắn kết. Ánh mắt của anh cũng là điều khiến nhiều người chú ý. Trong bức ảnh, ánh mắt của Hứa Khải mang cảm giác rất nhẹ nhàng, không phải ánh nhìn mạnh mẽ như khi diễn trên màn ảnh, mà giống như ánh nhìn của một người đang cảm thấy thoải mái khi đứng cạnh người mình tin tưởng. Khóe miệng anh khẽ cong lên, tạo nên một nụ cười rất tự nhiên. Ánh mắt dịu dàng của Đàm Tùng Vận trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại mang đến một cảm giác rất khác. Ánh mắt của cô trong bức ảnh có vẻ mềm mại và bình tĩnh, không phải ánh nhìn hướng thẳng vào máy ảnh với sự tự tin quen thuộc của một diễn viên trước ống kính, thay vào đó, ánh mắt của cô mang một chút dịu dàng, giống như đang chia sẻ một khoảnh khắc riêng tư với người đứng cạnh mình. Nụ cười của cô cũng rất nhẹ, không phải nụ cười lớn, chỉ là một nụ cười nhỏ, nhưng lại khiến gương mặt cô trở nên rất ấm áp. Một bức ảnh mang cảm giác rất chân thật. Có lẽ điều khiến bức ảnh ấy được nhiều người yêu thích chính là sự giản dị của nó. Không có ánh đèn sân khấu rực rỡ, không có trang phục cầu kỳ, chỉ là hai con người đứng cạnh nhau trong một khung cảnh bình thường. Nhưng chính sự bình thường ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên chân thật. Và có lẽ vì vậy mà bức ảnh ấy đã trở thành một trong những hình ảnh được chia sẻ nhiều nhất trong cộng đồng fan hôm đó, bởi vì nó không chỉ là một bức ảnh, nó giống như một dấu mốc đánh dấu khoảnh khắc hai người quyết định cùng nhau chia sẻ câu chuyện của mình với thế giới.